18 năm trước, một người phụ nữ cùng gã lưu manh từng xâm hại con gái riêng của mình đã bán đi 6 đứa con ruột. 18 năm sau, người con trai cả thành đạt sự nghiệp, nhưng người phụ nữ lại quỳ xin tha thứ trong nước mắt. Bà tránh ra một chút. Mẹ thực sự xin lỗi con. 18 năm rồi, tôi rất tiếc. Tìm được 2 em trai và 1 em gái của tôi rồi hãy nói. Mẹ không tìm thấy, mẹ không làm được gì. Không tìm thấy, tôi sẽ không bao giờ tha thứ cho bà. Năm 2009, một ông lão khiếm thính tìm đến truyền thông cầu cứu, nói rằng vợ và 6 đứa con của mình đã mất tích. Ông đã tìm kiếm nhiều năm nhưng không một chút tin tức. Hơn 20 năm trước, khi còn ở tuổi tráng niên, một người phụ nữ đức hạnh mang theo con gái riêng đến kết hôn với ông. Sau đó, họ sinh thêm 4 trai và 1 gái. Ở thời đó, gia đình đông con đồng nghĩa với nhiều lao động. Cuộc sống của họ cũng tạm ổn, bình thường, không quá tốt cũng không quá tệ. Nhưng không ai ngờ được, vào mùa đông năm 1991, người đàn ông thức dậy và phát hiện vợ cùng 6 đứa con của mình đã biến mất. Khi đó, đứa con lớn nhất mới 13 tuổi, đứa nhỏ nhất chỉ vừa tròn 10 tháng. Ông vội vàng gọi bạn bè, hàng xóm tìm kiếm khắp nơi, nhưng không tìm thấy bất kỳ manh mối nào. Vì sự việc quá kỳ lạ, dân làng đến nay vẫn còn nhớ rõ, tìm khắp nơi mà không biết tung tích. Nhà mất, chó nuôi cũng mất, tất cả đều biến mất. Kể từ đó, người đàn ông bắt đầu cuộc sống cô đơn lẻ loi. Do bị điếc bẩm sinh, ông không nghe rõ người khác nói, vì thế nên ông cũng không thể nói rõ ràng được. Ông sống một mình trong căn nhà đất nhỏ, tìm kiếm vợ con suốt 18 năm. Đến năm 2009, một doanh nhân trẻ thành đạt tìm đến đài truyền hình. Sau khi xem một bản tin, anh nghi ngờ mình chính là người con mà ông lão đang tìm kiếm. Giờ đây, anh sở hữu tài sản triệu phú và có một người vợ hiền thục, nhưng anh không biết cha ruột mình ở đâu. Năm ấy anh tầm khoảng 12, 13 tuổi, khi cha đi làm đống chưa về. Mẹ anh nói sẽ đưa anh đến một nơi có cuộc sống tốt đẹp hơn. Cũng trong ngày đó, mẹ và một người đàn ông lạ mặt dẫn anh cùng các em rời khỏi nhà. Sau đó, anh bị bán đến Hà Nam. Khi trưởng thành, anh không ngừng tìm kiếm quê nhà. Cho đến gần đây, anh mới tìm được manh mối qua truyền hình. Lo sợ nhận nhầm cha, anh nhờ phóng viên gửi một đoạn video đến ông lão. Dù đã 18 năm trôi qua, ông lão ngay lập tức nhận ra, cha. Mặc dù con trai không ở cùng cha, nhưng con rất lo cho cha. Con hy vọng cha hãy chăm sóc bản thân thật tốt. Mặc dù 18 năm đã trôi qua, nhưng ngay khi nhìn thấy anh, ông khẳng định đây chính là con trai cả của mình. Sau 3 năm gọi tên trong tuyệt vọng, Đại Giang đã tìm được cha mình. Anh trở về ngôi làng nhỏ và ôm cha thật chặt. Cha bây giờ so với ký ức của con có gì thay đổi không? Thay đổi nhiều lắm. Con nhớ được gì về cha khi con 12 tuổi? Chắc chắn nhớ được. Những hình ảnh của cha, con không bao giờ quên được. Hồi đó, con còn nhỏ, thấp bé, nên cảm thấy cha rất cao lớn, cơ thể rất khỏe mạnh. Ngày ấy, cha có mái tóc đen nhánh. Giờ tóc đã bạc trắng. Già đi rất nhiều. Cha không nói được, cũng không nghe được. Hồi đó hai cha con giao tiếp thế nào? Dù cha bị điếc, không nói được câu nào. Chúng con nói gì cha cũng không nghe được. Nhưng cha là thợ mộc giỏi ở làng. Vì nhà đông con, cha làm việc ngày đêm không ngừng nghỉ. Tay nghề mộc của cha rất tốt. Cha đi làm bên ngoài để kiếm tiền nuôi chúng con. Cha rất vất vả, chúng con rất thương cha. Khi làm việc ở nhà người khác, nếu họ cho cha một quả táo hay gì đó, cha không nỡ ăn mà mang về cho chúng con. Cha thương chúng con lắm. Nhưng 18 năm trước, con lại đi theo mẹ. Cả 7 người rời bỏ cha. Tại sao khi đó lại rời đi? Mẹ bảo chúng con rằng nếu ra bên ngoài sẽ rất tốt. Có thể kiếm được tiền, chúng ta sẽ có cuộc sống sung túc. Rồi mẹ cùng một người đàn ông dẫn chúng con đi. Con có nhớ người đàn ông đi cùng đó là ai không? Chắc chắn nhớ, ông ta là hàng xóm của nhà mình. Nhà mình ở gần đó. Chỉ cách vài bước chân, ông ta họ Lý. Nghe đến cái tên này, ông lão phẫn nộ đứng bật dậy. Ông có mối thù sâu sắc với gã lưu manh này. Sau khi người vợ mang con gái riêng đến kết hôn với ông, gã lưu manh đồi bại này đã ra tay với cô con gái riêng chỉ mới 14 tuổi của ông.
Sau đó, khi cô gái trưởng thành, hắn tiếp tục lôi kéo cô vào con đường sai trái. Hắn đưa cô đi. Và sau nửa năm, khi vợ ông bị hắn đánh trọng thương, ông đã ra tay đánh lại hắn. Chỉ vài ngày sau khi ông đánh gã lưu manh bị thương, vợ và các con ông đều biến mất. Vài ngày sau đó, gã lưu manh cũng biệt tăm. Cảnh sát khi đó nghi ngờ gã là thủ phạm, nhưng vì không có bằng chứng và không tìm được người, vụ việc rơi vào bế tắc. Lời kể của người con trai cả giờ đây đã xác nhận gã lưu manh chính là hung thủ. Người con trai cả nhớ rõ mình bị bán với giá 1.200 tệ. Hiểu rõ sự việc, gia đình họ Kim lập tức đến đồn cảnh sát báo án. Gã lưu manh Lý Nguyên Băng nhanh chóng bị bắt giữ. Trong quá trình thẩm vấn, hắn khai chỉ biết tung tích của người vợ và đứa con trai út hiện đang sống ở Giang Tô. Còn những đứa trẻ khác hắn nói không biết. Cô gái 14 tuổi từng bị hắn xâm hại đã bị hắn bắt cóc và giữ làm vợ. Giờ đây, 18 năm trôi qua, cô gái ấy đã hoàn toàn tê liệt về cảm xúc. Ba người thân đã tìm được tung tích. Chị cả của các con đã bị ép gả cho Lý Nguyên Băng. Còn mẹ và em trai út hiện đang ở Giang Tô. Biết được tung tích này của mọi người, các con có muốn lập tức đi tìm họ không? Đúng, chúng con phải tìm. Đến Giang Tô. Bên đó phải đi tìm. Con không muốn nói gì nữa. Con có hy vọng họ trở về sống cùng cha con không? Tại tìm được rồi tính. Thái độ của Kim Đại Giang khiến mọi người khó hiểu. Tại sao khi biết tung tích mẹ, anh không hề vui mừng? Tại sao anh luôn né tránh nói về mẹ mình? Vì chính tay mẹ đưa con đến gia đình này, đưa con đến nhà bố mẹ nuôi hiện tại của con. Ý con là mẹ con đã tham gia vào việc mua bán con với Lý Nguyên Băng. Đúng, mẹ có tham gia. Con không muốn cha biết chuyện này. Đúng, cha là người đáng thương nhất. 18 năm qua, cha bệnh tật, cảm sốt không ai biết, không ai chăm sóc. Cha chỉ có một mình chống đỡ mọi thứ. Tất cả đều do mẹ gây ra. Dù cha muốn tìm lại mẹ và các em, nhưng cha không biết sự thật này. Chắc chắn họ sẽ không trở về. Vậy con cũng đừng để cha mù quáng đi tìm họ. Đúng, con không muốn cha phải chịu thêm tổn thương. Thấy người con trai cả không muốn gặp mẹ, phóng viên tự mình đi phỏng vấn người phụ nữ. Khi thấy phóng viên đến giúp tìm người thân, người phụ nữ tỏ ra kháng cự rõ rệt. Nhưng trong lúc trò chuyện, bà ta bất ngờ phát hiện người con trai cả bị bà bán đi năm xưa, giờ đây đã trở thành triệu phú. Bà lập tức nước mắt lưng tròng, bày tỏ muốn được nhận lại đứa con yêu quý của mình. Các anh chị em của tôi đâu? Mẹ không biết, Dương Hưng Tú đã đưa đi rồi. Con ruột của mình bị bán ở đâu cũng không biết. Trước câu hỏi của con trai và chồng, người phụ nữ chỉ biết đánh trống lảng. Bà nói mình cũng là nạn nhân đáng thương, bị gã lưu manh lừa gạt vì cả tin. Bà bảo rằng khi nhận ra sai lầm thì đã quá muộn, nên đành sai lầm chồng chất sai lầm. Khi đó, gã lưu manh không định bán 3 đứa trẻ mà muốn lén đưa chúng về cho người chồng, nhưng người phụ nữ đã ngăn cản hắn. Sau đó, 3 đứa trẻ ấy mất tích không dấu vết. Khi bị chất vấn, người phụ nữ nói mình hoàn toàn không biết gì. Cũng trong lúc này, người con trai út làm biệt xa vội vã trở về. Khi đó, cậu chỉ mới 10 tháng tuổi và không bị bán, mà được người mẹ giữ lại nuôi dưỡng. Giờ đây, sau 18 năm xa cách, hai anh em và cha được đoàn tụ. Cho đến nay, những người con khác vẫn chưa được tìm thấy. Vài ngày sau, gã lưu manh cũng được thả khỏi tù. Thứ nhất, vì khi đó người chồng không kịp thời báo án, dẫn đến vụ việc đã vượt quá thời hiệu truy cứu theo luật pháp. Thứ hai, khi bán các con, người phụ nữ cũng biết và tham gia, nên không thể xác định rõ họ gửi con đi nuôi hay thực sự bán con. Vì vậy, cả hai hiện được coi là vô tội. Dưới góc độ pháp luật, hành vi bán trẻ em là có thật, khiến cả gia đình rơi vào bi kịch. Thực sự thì sự việc đã xảy ra, nhưng vì lúc đó gia đình không báo án kịp thời, vụ án rơi vào ngõ cụt, nên giờ đây muốn lật lại vụ án thì cũng rất khó khăn. Hiện tại, vụ việc đã vượt quá thời hạn truy cứu theo luật định. Việc bán con, dù là cố ý, thông đồng hay gửi con đi nuôi, vẫn đang được điều tra thêm. Chúng tôi sẽ cố gắng điều tra và sẽ đưa ra lời nói thuyết phục nhất cho người bị hại. Câu chuyện này hôm nay tạm dừng ở đây. Và mọi người có suy nghĩ gì qua câu chuyện trên? Hãy để lại ý kiến của mình ở phần bình luận. Mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.